Xin chào, các bạn đang xem kênh Sức khỏe và dưỡng chất. Chắc hẳn chúng ta ít nhiều cũng đã từng nghe câu nói uống một ngày một lon bia rất tốt cho sức khỏe. Để hiểu hơn về câu nói này, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về chủ đề uống rượu bia có thật sự tốt hay không, lượng sử dụng như thế nào được cho là có lợi cho sức khỏe. Rượu bia là những loại thức uống có chứa cồn được sử dụng rất phổ biến hiện nay. Chúng ta đều biết uống rượu bia sẽ có hại cho sức khỏe, nhưng thực tế có rất ít người hiểu được cặn kẽ cách thức rượu bia gây hại như thế nào. Theo thông tin từ những bài báo mà chúng tôi tìm hiểu, phụ nữ nên uống tối đa một lon tương đương với 330ml, nồng độ cồn 5%, trong khi nam giới không uống quá 2 lon trong một ngày. Bia có những lợi ích sức khỏe nhất định như giảm nguy cơ mắc bệnh tim và loãng xương. Tuy nhiên, uống nhiều bia có thể dẫn đến ung thư, bệnh gan và tim mạch. Các nhà sản xuất làm bia bằng cách lên men tinh bột, thường là lúa mạch. Nồng độ cồn của bia từ 3,5 tới 10%. Dinh dưỡng có trong bia bạn đã biết. Các khoáng chất trong bia bao gồm canxi, đồng, sắt, magie, manga, selen, phosphor, kali, natri, kẽm. Bia cũng chứa nhiều vitamin như B1, B2, B3, B5, B6, B9, B12, A, E, D, K. Tác dụng của bia. Uống bia ở mức độ vừa phải có thể có tác dụng tích cực đối với sức khỏe, giảm nguy cơ mắc một số bệnh. Một số nghiên cứu ghi nhận uống bia giảm khả năng mắc bệnh tim. Những người tiêu thụ bia với lượng phù hợp có lượng cholesterol tốt cao hơn, độ đàn hồi mạch máu tốt hơn. Theo nghiên cứu của các nhà khoa học châu Âu vào năm 2016, lượng bia vừa phải tốt cho sức khỏe tương đương một lon 330ml nồng độ cồn 5% mỗi ngày với phụ nữ và 2 lon tương tự với nam giới. Trong khi đó, hướng dẫn chế độ ăn uống cho người Mỹ đánh giá lượng bia vừa phải tương đương 350ml. Bên cạnh đó, để giảm thiểu tác hại của rượu bia, các chuyên gia khuyến nghị nam giới không nên uống quá một đơn vị cồn tương đương 10 gam cồn nguyên chất trong dung dịch thức uống, tương đương với 3/4 lon bia 330ml hoặc 30ml rượu mạnh, độ cồn 40%. Uống nhiều hơn hướng dẫn được khuyến nghị có thể ảnh hưởng xấu tới sức khỏe. Mặc dù bia có chứa nhiều chất dinh dưỡng, nhưng mọi người không nên dựa vào nguồn khoáng chất, vitamin có từ đồ uống này. Chúng ta vẫn nên ưu tiên một chế độ ăn đầy đủ trái cây, rau, ngũ cốc và protein nạc. Sau đây chúng ta cùng hiểu rõ hơn. 1. Quá trình chuyển hóa bia rượu trong cơ thể. Rượu bia khi uống vào sẽ được hấp thu ở đường tiêu hóa, 20% tại dạ dày và 80% tại ruột non và đi vào máu. Khi vào cơ thể, chỉ có khoảng 10% lượng cồn từ rượu bia được đào thải qua nước tiểu, mồ hôi và khí thở. Có đến 90% lượng cồn còn lại sẽ tiến thẳng đến gan. Tại đây, cồn sẽ được các tế bào gan xử lý và tiến hành quá trình khử độc trước khi đào thải ra ngoài. Tuy nhiên, khả năng khử độc của gan không phải là vô hạn. Các tế bào gan khỏe mạnh chỉ có thể lọc được một lượng cồn hạn định trong mỗi giờ. Nếu nồng độ cồn nạp vào cơ thể quá cao thì đòi hỏi gan phải mất nhiều thời gian hơn nữa để xử lý chúng. Theo các nghiên cứu, gan sẽ giải độc được khoảng 7 gam cồn trong 1 giờ. Như vậy, để thải độc cồn của một lon bia 330ml thì mất trung bình 85 phút. Đó là với những lá gan khỏe mạnh bình thường. Với những lá gan bị suy do bệnh lý hoặc lạm dụng rượu bia kéo dài thì khả năng lọc và thải độc của gan sẽ giảm đi rất nhiều. Các hoạt động diễn ra tại gan dưới tác dụng của enzyme có tên ADH thì ethanol, tức là lượng cồn có trong rượu bia sẽ chuyển hóa thành hợp chất có tên khác là acetaldehyde. Acetaldehyde chính là chất chuyển hóa trung gian gây độc cho cơ thể. Tiếp theo đó, dưới tác dụng của các enzyme khác tại gan, quá trình oxy hóa sẽ diễn ra giúp acetaldehyde biến đổi thành axit acetic, sau đó phân hủy thành CO2 và nước đào thải ra ngoài qua đường tiểu tiện. Nếu tế bào gan hoạt động quá tải, cồn chuyển hóa thành acetaldehyde nhưng lại không tiếp tục chuyển thành axit acetic. Khi đó, acetaldehyde tích tụ sẽ là chất rất độc không chỉ cho gan mà còn độc thần kinh, thị giác, dạ dày, hệ tiêu hóa. Vậy nếu chúng ta không sử dụng theo đúng lượng cho phép và lạm dụng bia rượu. 2. Tác hại của bia rượu đối với gan sẽ như thế nào? Trên thực tế, uống rượu bia lâu dài sẽ khiến gan sẽ dần thoái hóa, men gan tăng dẫn đến viêm gan, xơ gan, thậm chí tử vong do xuất huyết tiêu hóa, suy gan. Càng uống nhiều rượu bia thì nguy cơ mắc bệnh gan càng tăng. Một số bệnh gan phổ biến như sau. 1. Gan nhiễm mỡ.
Gan nhiễm mỡ là bệnh gan chiếm 90% các trường hợp bệnh gan do rượu. Lượng rượu bia nạp vào cơ thể quá nhiều thì lượng mỡ trong gan sẽ ngày càng tăng lên. Nếu không phát hiện và điều trị, có thể sẽ tiến triển thành viêm gan do rượu, xơ gan do rượu. 2. Viêm gan. Bệnh ở thể nhẹ thường không có triệu chứng nào điển hình, chỉ phát hiện mắc bệnh gan khi có bắt đầu có hiện tượng tăng men gan trong máu. Viêm gan mãn tính khiến tế bào gan bị suy yếu dần dẫn đến xơ gan. 3. Xơ gan. Xơ gan là tình trạng gan bị xơ hóa, các mô gan xơ thay thế mô bình thường, gan sẽ mất đi các chức năng vốn có. Các mô xơ còn ngăn cản sự lưu thông bình thường của dòng máu đến gan. Quá trình này kéo dài mà không có biện pháp cải thiện sẽ dẫn đến sự gia tăng tế bào mô xơ vượt quá khả năng tái tạo của gan, hình thành mô sẹo vĩnh viễn không phục hồi. Ở bệnh nhân xơ gan nặng, hội chứng tăng áp tĩnh mạch cửa sẽ xuất hiện với triệu chứng. Nguy hiểm nhất là nguy cơ gây ung thư gan. 4. Ung thư gan. Đây là bệnh gan nguy hiểm nhất phát triển trên nền xơ gan. Hầu hết bệnh nhân ung thư gan chỉ phát hiện bệnh khi kích thước khối u lớn kèm theo các triệu chứng rõ rệt. Ung thư gan không điều trị sẽ tử vong sau 6 đến 12 tháng từ khi có triệu chứng đầu tiên, tiến triển suy gan nặng dẫn đến hôn mê gan, xuất huyết nghiêm trọng. Ngoài những căn bệnh ảnh hưởng trực tiếp đến gan, thì uống nhiều rượu bia còn ảnh hưởng đến các bộ phận khác như gây hại dạ dày. Uống nhiều bia sẽ làm giảm màng kết dính dạ dày, axit dạ dày tăng cao. Đây là lý do xuất hiện các chứng bệnh liên quan đến dạ dày như viêm, loét dạ dày, thùng dạ dày, trào ngược dạ dày thực quản. Ảnh hưởng tới hệ thần kinh. Khi bạn uống bia, chất cồn sẽ tác động đến não gây tắc nghẽn các đường chuyển hóa tín hiệu đến hệ thần kinh, khiến phản xạ của con người chậm dần, tâm trạng thay đổi, mất khả năng thăng bằng. Nếu uống nhiều bia một cách thường xuyên sẽ khiến các tế bào trong não bộ teo nhỏ, giảm sút trí tuệ, suy giảm trí nhớ, tăng nguy cơ bị ung thư. Nếu như bạn uống một lượng bia lớn một cách thường xuyên sẽ gia tăng nguy cơ mắc các bệnh ung thư, họng, đại tràng, miệng, gan. Rối loạn tiểu tiện. Việc bạn uống quá nhiều bia mỗi ngày khiến thận phải làm việc quá sức. Điều này sẽ khiến xuất hiện chứng đi tiểu nhiều lần, đái dắt, tiểu buốt, tiểu đêm. Suy giảm khả năng miễn dịch. Chất cồn có trong bia rượu sẽ làm giảm lượng bạch cầu, suy giảm khả năng miễn dịch để chống lại bệnh tật. Gây rối loạn hormone. Để giữ cho cơ thể ổn định bình thường từ hệ tiêu hóa đến tình dục thì bạn cần giữ cân bằng về hormone. Tuy nhiên, khi uống quá nhiều bia sẽ khiến mọi thứ hoạt động không ổn định. Nếu phụ nữ uống nhiều bia có thể làm ngắn chu kỳ kinh nguyệt, ảnh hưởng đến sức khỏe của thai nhi trong thời gian mang thai. Còn ở nam giới thường bị giảm nồng độ tinh trùng, co rút tinh hoàn. Gây loãng xương. Tiêu thụ nhiều bia sẽ ảnh hưởng đến quá trình hình thành xương mới, hạ canxi, dễ bị loãng xương hay giòn xương. 3. Biện pháp giúp bảo vệ sức khỏe của gan. Để phòng ngừa bệnh gan, điều quan trọng nhất là nên từ bỏ rượu bia. Mặc dù có nhiều thông tin cho thấy uống rượu bia đúng cách sẽ có lợi cho sức khỏe, nhưng đó là đối với những lá gan khỏe mạnh đảm bảo cho việc lọc thải độc tố hiệu quả. Nhưng đối với chúng ta, hiếm khi chúng ta cho lá gan được đi kiểm tra định kỳ và đo lường sức khỏe. Vì vậy, phần trăm sức khỏe của gan khó có thể tự chúng ta chuẩn đoán được ở cấp độ nào. Các chuyên gia nghiên cứu vẫn luôn khuyến nghị nên hạn chế tuyệt đối và nói không với bia rượu vẫn là cách bảo vệ lá gan của bạn một cách hiệu quả nhất. Với người nghiện rượu cần bắt đầu giảm bớt lượng rượu bia trong tuần. Xây dựng chế độ ăn uống lành mạnh, bổ sung vitamin và khoáng chất, giảm việc sử dụng thuốc, thực phẩm có hại cho gan, đồ nóng, chiên, xào, nhiều gia vị. Tập thể dục thường xuyên để đốt cháy chất béo, giảm mỡ gan, tập aerobic, đi bộ, chạy xe đạp, bơi lội, tập tạ giúp cải thiện chức năng gan, tăng cường cơ tim, cải thiện lưu lượng máu khiến tim dễ dàng vận chuyển máu đến nuôi dưỡng gan. Nếu bệnh gan đã ở giai đoạn cuối, gan mất hoàn toàn chức năng, tế bào không thể phục hồi và biến chứng thành xơ gan, ung thư gan thì tỷ lệ tử vong rất cao. Phần lớn bệnh nhân phát hiện xơ gan, ung thư gan chỉ sống được từ 1 đến 3 năm, do đó việc tầm soát bệnh lý gan mật mỗi từ 3 đến 6 tháng là việc làm cần thiết. Tiêm phòng các bệnh viêm gan do virus và trang bị kiến thức để tự bảo vệ bản thân khỏi lây nhiễm bệnh cũng là cách bảo vệ sức khỏe gan. Những người không nên uống bia. Dưới đây là những người không nên thưởng thức loại đồ uống này thường xuyên. 1. Bệnh nhân cao huyết áp và bệnh tim. Bia rượu gây kích thích tinh thần, làm giãn mạch, dễ gây tử vong do vỡ mạch. 2. Bệnh nhân viêm gan, gây ức chế chức năng gan, khiến gan bị nhiễm độc. 3. Người mắc các bệnh về đường tiêu hóa,
làm tình trạng bệnh nặng thêm. 4. Bệnh nhân bị sỏi đường tiết niệu có thể thúc đẩy sỏi đường tiết niệu khiến bệnh nặng hơn. 5. Bệnh nhân cận thị và tăng nhãn áp có thể gây mù lòa. 6. Trẻ em và phụ nữ có thai. Các nhà nghiên cứu ở hai trường đại học Oxford và Bristol đã tiến hành thu thập dữ liệu từ 4.000 mẹ bầu trên khắp thế giới để tiến hành phân tích và nghiên cứu ảnh hưởng của việc uống rượu khi mang thai. Kết quả cho thấy, những mẹ bầu uống rượu bia có tỷ lệ con bị dị tật cao hơn, nghĩa là rượu bia là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến các dị tật bẩm sinh và chứng chậm phát triển trí tuệ ở trẻ nhỏ. Video này đã nói lên rất rõ về tác hại và hàm lượng bia tiêu thụ trong ngày đúng cách như thế nào. Mong rằng những thông tin bổ ích này sẽ giúp các thính giả đang xem video hiểu hơn về tác hại của rượu bia ảnh hưởng không những trực tiếp đến gan, mà còn ảnh hưởng các bộ phận khác trong cơ thể gây tổn thất sức khỏe trầm trọng. Hãy kiểm soát cuộc vui đúng mực. Nếu chúng ta là người đang uống nhiều, hãy kiểm soát lại liều lượng ít hơn, và những ai đang uống ít nên bỏ dần. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hãy luôn ủng hộ kênh bằng cách like và đăng ký kênh, để chúng tôi có cơ hội được mang nhiều thông tin và thông điệp tốt đẹp đến với mọi người.